Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Dojin. Các bạn thân mến, Das Buch van en Oud là một bộ phim năm 1987 của Hà Lan do Lily Remaker làm đạo diễn. Nó dựa trên một cuốn sách của nhà văn Nhật Bản Junichiro Tanizaki. Tên quốc tế của bộ phim là Diary of a Mad Old Man, với sự tham gia của các diễn viên Ralph Michael và Betty Annie. Nội dung bộ phim nói về sự ám ảnh tình dục của một doanh nhân già đã nghỉ hưu dành cho cô con dâu xinh đẹp của mình, người sau đó bắt đầu lợi dụng sự hào phóng của ông. Bộ phim đã được lựa chọn cho tuần lễ phê bình từ Liên hoan phim Cannes năm 1988. Sau đây chúng ta cùng tìm hiểu cốt truyện của bộ phim. Marcel Hamelin, do Ralph Michael thủ vai, là một doanh nhân đã nghỉ hưu và đang mắc bệnh cơ, người đã đạt được mọi thành công trong cuộc đời làm việc của mình. Nhưng giờ đây ông dường như đã mất đi tất cả: sức khỏe, tuổi trẻ, vợ và thậm chí cả quyền kiểm soát tài sản của chính mình. Nhưng anh ấy đã giữ một điều quan trọng hơn nhiều: mong muốn của anh ấy về phụ nữ đẹp và niềm đam mê khẳng định sự sống đó được thúc đẩy bởi sự gần gũi đầy cám dỗ của cô con dâu quyến rũ của ông, đã cho phép ông thoát khỏi giường bệnh của mình vào thế giới phong phú của những tưởng tượng và sự hồi tưởng dễ phục tùng. Sau cái chết của người vợ Danit, Marcel dành tất cả sự quan tâm cho cô con dâu Simone của mình. Sau một thời gian, sự quan tâm biến thành sự phiền toái. Anh ấy đã trở nên ám ảnh với Simone, đến mức anh ấy thậm chí còn xây dựng một hồ bơi ở nhà chỉ để xem cô ấy bơi. Simone cũng bắt đầu thích thú với tình huống này và bắt đầu lợi dụng sự hào phóng của ông. Mối quan hệ chủ nô bắt đầu giữa họ. Marcel sẵn sàng cầu xin và tự hạ nhục mình để có thể chạm vào cô ấy chỉ một lần, để đổi lấy những món quà đắt tiền khác nhau. Simone cho phép anh hôn lên các bộ phận trên cơ thể cô, đặc biệt là cẳng chân của cô. Ở một số thời điểm trong bộ phim, chúng ta thấy Marcel rơi vào nanh vuốt của một cuộc sống khổ dân đầy bất lực. Cảnh Ralph Michael trong vai Marcel thực hiện là điểm đột phá của bộ phim. Cảnh anh ta cầu xin nữ hoàng của mình: "Cho tôi một nụ hôn." Simone đến gần anh ta và nói: "Hãy mở miệng ra," và nhổ nước bọt vào miệng của anh ta, rồi mỉm cười. Sức khỏe của Marcel xấu đi vào cuối phim, và anh bắt đầu biểu hiện những việc đã làm với mình và những lời nói rất khác do tâm trạng đặc biệt, như thể anh đã uống thuốc phiện trong các trò chơi khiêu dâm mà anh ấy chơi. Marcel hoàn toàn chìm đắm trong ảo mộng và ngày càng bị ám ảnh bởi cơ thể trẻ trung của con dâu, đặc biệt là đôi chân thon thả của cô ấy. Bộ phim lên đến đỉnh điểm khi Marcel có kế hoạch khắc dấu chân của Simone lên đá trên lăng mộ của mình khi anh ta chết. Trong cuốn tiểu thuyết cuối cùng của Junichiro Tanizaki, Diary of a Mad Old Man, được xuất bản ngay trước khi ông qua đời vào năm 1965, nhà văn đã đặt ra một câu hỏi gần như không thể giải đáp: liệu có mối liên hệ nào giữa ham muốn tình dục và sự thôi thúc muốn kéo dài thời gian hoạt động thể chất và sống đến tuổi già? Cuốn sách này tự nhiên được so sánh với Lolita, mặc dù những điểm giống nhau có phần hời hợt, cụ thể là một người đàn ông lớn tuổi đang thèm muốn một người phụ nữ trẻ hơn. Nỗi ám ảnh về Lolita cũng là một yếu tố trung tâm trong cuốn sách của tác giả nổi tiếng người Nhật, cuốn sách mà ông đã giành được giải thưởng Hoàng gia. Bộ phim đầu tiên được chuyển thể từ cuốn tiểu thuyết của Junichiro Tanizaki là Futen Rosiniki, do Keigo Kimura đạo diễn vào năm 1962. Tôi cũng sẽ review về bộ phim này trong một video khác. Đạo diễn người Hà Lan Lily Remaker là người thứ hai chuyển thể lại cuốn tiểu thuyết của Tanizaki vào năm 1987 dưới sự phối hợp của tập đoàn Canon. Ra đời vào năm 1930, Remaker thường là trợ lý đạo diễn. Cô ấy có 2 bộ phim và cả 2 bộ phim đều được giới phê bình đánh giá rất thành công. Đáng tiếc là cô ấy không bao giờ quay lại phía sau máy quay một lần nữa. Trở lại với bộ phim, các diễn viên đã thể hiện nhân vật của mình rất tốt. Ralph Michael trông khá đáng thương trong bộ dạng của một ông già bất lực. Tuy nhiên, sự hạ mình của ông khiến người xem cảm thấy sự bệnh hoạn thay vì thương cảm. Trong khi đó, Betty Annie vào vai một Simone khá mê hoặc nhưng rất tự nhiên, nhìn vào bên trong Diary of a Mad Old Man, và các bạn sẽ thấy sự hài hước và bi kịch, sự khôn ngoan và gợi cảm, không theo một khuôn mẫu nào. Bộ phim mang đến bất ngờ này đến bất ngờ khác với tốc độ rất chậm, nhưng khiến người xem cảm thấy tuổi của mình cũng sắp đến tuổi của Marcel trong bộ phim. Tuy nhiên tôi không bận tâm chút nào về tốc độ này. Tôi đã tìm thấy một số khoảnh khắc khá thú vị và đầy cảm hứng trong bộ phim. Ok, tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tiếp theo.